Một người phụ nữ chi tiền khủng mua nhà ở kinh thành, nhưng bất ngờ gặp lại kẻ thù từng hại mình chết ở kiếp trước. Thế là cô ấy quyết định ra tay trước để chiếm thế thượng phong. Nhà họ Mạnh của gã Mạnh Dịch Đức kia có chút thế lực, không dễ dây vào. Sau này cậu thấy hắn thì tốt nhất nên tránh xa. Hắn chẳng phải người tốt lành gì. Tốt thôi, nhưng ngón tay Giang Cảnh lại siết chặt đến trắng bệch. Cô ấy đương nhiên biết Mạnh Dịch Đức không phải người tốt. Vì trước khi chết, kẻ dí dao vào cổ cô chính là Mạnh Dịch Đức. Ngay khoảnh khắc đầu tiên nhìn thấy Mạnh Dịch Đức, hơi thở Giang Cảnh khựng lại. Nỗi sợ hãi trước khi chết ùa về. Cảm giác nghẹt thở như bị nước biển tràn vào. Thật sự khó chịu. Loại sợ hãi ấy, dù đã sống lại đến giờ, mỗi lần nhớ lại vẫn khiến cô ấy tim đập chân run. Phải bình tĩnh một lúc lâu, nỗi sợ ấy mới lắng xuống. Kiếp này, cô ấy đã có cách tự bảo vệ mình. Tuyệt đối không để như kiếp trước, bị người ta muốn làm gì thì làm. Đã vậy, cô ấy cũng chẳng ngồi chờ nguy hiểm đến. Cách tốt nhất để tránh rủi ro là giải quyết triệt để. Cô ấy phải xử lý Mạnh Dịch Đức trước. Sau khi hẹn thời gian làm thủ tục với Tống Tráng Khởi, Giang Cảnh rời khỏi ngõ Quảng Phúc. Vừa bước ra khỏi ngõ, một người vội vã chạy tới. Như thể phía sau có ma quỷ đuổi theo. Khi người phụ nữ ấy thấy Giang Cảnh, giọng cô ta lạc đi. Sao lại là cô? Câu này phải là tôi hỏi cô mới đúng. Tôi đi đâu, cô cũng ở đó. Ôn Tuyết, cô cứ bám theo tôi hoài. Chẳng lẽ thầm thương tôi hả? Ai bám theo cô? Nhà tôi ở ngay đây. Người không nên xuất hiện ở đây là cô mới đúng. Lúc này Giang Cảnh mới nhớ ra, Ôn Tuyết đúng là người kinh thành. Cô ta đến thôn Tưởng Bắc chỉ để tin Tưởng Duyệt thôi. Cô mang theo con trai, bám giết nhà họ Tưởng không chịu đi. Tôi còn tưởng cô chẳng có nhà. Cô dám nói tôi như thế à? Giả vờ như chẳng quan tâm gì. Giờ biết Tưởng Duyệt được điều về kinh thành, cô lại như con cún bám theo ngay. Có phải cô biết Tưởng Duyệt giờ ở đại viện không? Tiếc quá, Tưởng Duyệt giờ đã có người mới rồi. Cô hết cơ hội hoàn toàn rồi nhé. À đúng rồi, cô có muốn biết người mới của anh ấy là ai không? Ôn Tuyết tưởng lời mình sẽ khiến Giang Cảnh sốc, mất mặt, nhưng không ngờ Giang Cảnh chẳng hề bất ngờ. Thậm chí còn nhìn cô ta như nhìn một kẻ ngốc. Tôi và Tưởng Duyệt đã ly hôn rồi. Anh ta có người mới thì liên quan gì đến tôi? Người nên buồn chắc là cô mới đúng. Cô giả vờ không quan tâm gì chứ? Cô bám theo đến tận đây. Giang Cảnh lười đôi co với cô ta, quay người bỏ đi, nói thêm vài câu với Ôn Tuyết. Cô sợ trí óc mình bị ảnh hưởng mất. Ôn Tuyết nhìn theo bóng lưng Giang Cảnh, mắt lóe lên một tia oán hận. Đợi chuyện này xong xuôi, để xem Giang Cảnh còn thuận buồm xuôi gió được nữa không. Nghĩ đến người đàn ông vừa gặp, Ôn Tuyết hoảng sợ, không dám nán lại. Niệm niệm ra ngoài, lông mày nhíu chặt. Giang Cảnh tưởng con thi không tốt. Nói, không sao đâu, đây là cuộc thi đầu tiên. Sau này còn nhiều cơ hội khác. Chỉ cần tiến bộ là được. Không phải thế đâu mẹ. Con làm được hết rồi. Chỉ là không đủ thời gian. Chưa kịp viết cách giải thứ 3 thôi. Thôi được, là mẹ nghĩ nhiều rồi. Hai mẹ con vừa định rời đi, một giọng nói vui mừng vang lên. Niệm niệm, anh Hồng Diệp đây mà. Đúng là hai người thật. Thật trùng hợp quá. Hồng Diệp nói từ vài ngày trước, Niệm niệm chắc chắn sẽ đi thi. Hôm nay đến trường thi, con bé cứ ngó nghiêng khắp nơi, nhưng không gặp. May mà giờ gặp được. Không thì con bé buồn lắm. Giang Cảnh nhìn Niệm niệm đang hào hứng. Ngoài lần tình cờ gặp Tưởng Hồng Diệp, cô chưa từng thấy Niệm niệm kết bạn thân với bạn đồng lứa nào. Con bé rất thân thiện với bạn cùng lớp, nhưng có lẽ suy nghĩ không cùng tần số. Chẳng có ai chơi thân. Tôi sống gần đây, thấy hai đứa hợp nhau, chắc cũng chưa muốn xa nhau ngay. Hay là cô và Niệm niệm đến nhà tôi ăn cơm nhé. Tối nay ở nhà chỉ có tôi và Hồng Diệp thôi. Chẳng có ai khác. Giang Cảnh ngẫm nghĩ rồi đồng ý. Cô cũng muốn hỏi Lý Thanh Như về vài chuyện, chỉ là không ngờ họ sống ở đại viện cơ quan, nghĩa là người nhà hoặc chồng cô ấy làm việc trong chính quyền. Chúng ta ăn đơn giản thôi. Đừng tốn kém quá. Không sao, lần đầu đến chơi. Tôi phải tiếp đãi chu đáo chứ. Thật sự không cần, giờ ai cũng khó khăn.
Chị cũng chẳng dư giả gì, đúng không? Tôi có khối tiền nhé. Thật hay đùa? Thật mà. Hôm đó dọn nhà, tôi phát hiện. Tôi lên thay bộ đồ đây. Lý Thanh Như tưởng Giang Cảnh sẽ ngại ngùng. Không ngờ cô ấy tự nhiên như ở nhà. Chẳng chút căng thẳng. Khí chất này khiến cô ấy có chút khâm phục. Cô ấy biết rõ điều kiện nhà mình tốt thế nào. Bình thường các bà các cô quen biết đều khách sáo, cung kính. Sợ làm phật ý nhà cô ấy. Ban đầu cô ấy thấy hợp với Giang Cảnh. Chủ yếu là muốn con cái kết bạn. Giờ lại thêm chút quý mến Giang Cảnh. Cô ấy đi thẳng lên lầu, gọi điện cho chồng. Tôi mời một người bạn đến nhà ăn cơm. Hôm nay anh đừng về ăn nhé. Còn em trai anh dẫn cậu ấy đi ăn căng tin đi. Tối nay nhà mình không có phần cơm cho hai người đâu. Thông báo xong, Lý Thanh Như đi xuống lầu, thấy Giang Cảnh đang nhìn Niệm Niệm và Tưởng Hồng Diệp thảo luận bài thi. Cuộc thi toán học, cho học sinh tiểu học được chia thành nhóm lớp nhỏ và lớp lớn. Niệm Niệm thuộc nhóm lớp nhỏ, nhưng con bé cảm thấy mình đủ sức thi nhóm lớp lớn. Tiếc là con bé còn quá nhỏ. Nếu tính theo độ tuổi, con bé thậm chí không đủ tư cách thi nhóm lớp nhỏ. Giờ hai đứa trẻ đang thảo luận đề thi nhóm lớp lớn. Giang Cảnh ngạc nhiên liếc nhìn Tưởng Hồng Diệp. Chỉ nhớ con bé này thật đáng nể, có thể nhớ nguyên vẹn đề thi như thế. Dù vừa thi xong không lâu, nhưng học sinh bình thường đều tập trung làm bài. Ai mà cố ý nhớ để làm gì? Trình độ hiện tại của Giang Cảnh không đến mức không hiểu đề của bọn trẻ. Nhưng nghe hai đứa thảo luận mấy cách giải, cô lặng lẽ rút khỏi cuộc trò chuyện. Không hiểu, không nghe được, chắc là bình thường thôi, đúng không? Tôi cũng chẳng hiểu gì hết. Thật không biết đầu óc tụi nó mọc kiểu gì. Chẳng giống từ bụng tôi chui ra chút nào. Có đứa con thông minh thế này. Mẹ cũng có công lớn đấy nhé. Chị Thanh Như, chị thấy Niệm Niệm giỏi thế. Chị có nghĩ đến việc cho con bé học ở trường Kim Thị không? Như thế, con bé và Hồng Diệp cũng có bạn đồng hành. Hồng Diệp đang học ở tiểu học Kim Thị 1. Sau này chắc sẽ vào trung học Kim Thị. Giáo viên ở đây trình độ khá tốt. Bình thường Hồng Diệp còn học thêm vài lớp của các thầy cô giỏi. Đến lúc đó có thể dẫn Niệm Niệm học cùng. Giang Cảnh hiểu ý Lý Thanh Như. Chỉ cần Niệm Niệm học ở Kim Thị, tài nguyên học tập của Tưởng Hồng Diệp sẽ được chia sẻ với con bé. Cảm ơn chị Thanh Như. Tôi đúng là có ý định cho Niệm Niệm học ở Kim Thị. Tôi vừa mua một căn nhà gần đây. Sau này dọn đến, hai đứa nhỏ có thể thường xuyên trao đổi học tập. Cô mua nhà gần đây rồi à? Người phụ nữ mua nhà mới, phát hiện ra cổ phiếu tiềm năng, không tiếc chi tiền khủng để đổi bí kíp. Giang Cảnh bắt đầu vạch ra con đường kinh doanh. Thế thì tốt quá. Sau này ở gần, chúng ta còn có thể giúp đỡ lẫn nhau. Chị Thanh Như, tôi muốn hỏi thêm. Sau này tôi dọn đến đây, nhà máy bên chị có tuyển người làm việc được chứ? Không? Giờ đang tuyển người liên tục. Nếu cô muốn làm, chẳng cần ứng tuyển gì đâu. Đi làm luôn cũng được. Tôi cứ ứng tuyển bình thường là được. Có cơ hội này đã quý lắm rồi. Thật ra nhà máy còn vài vị trí trống. Cô có thể thử đổi sang vị trí khác. Giết mổ đúng là hơi vất vả. Không cần đâu, tôi thích làm việc giết mổ. Nói thật với tôi đi. Cô thiếu tiền à? Tôi không thiếu tiền đâu. Thật không? Thật mà. Hôm đó dọn nhà, tôi phát hiện ra. Đúng là có thể tìm công việc tốt hơn, nhưng vì đã gắn với hệ thống giết mổ, trong không gian có cả đống thứ hay ho, cần dùng điểm để đổi. Tôi không thể bỏ lỡ được. Có lẽ tôi sẽ giết mổ cả đời mất. Ăn cơm xong, Giang Cảnh dẫn Niệm Niệm rời đi. Một chiếc xe hồng kỳ chạy vào đại viện cơ quan, lướt qua hai mẹ con. Tưởng Duyệt vô thức nhìn ra ngoài cửa sổ, nhưng hai người đã rẽ vào góc khuất. Ngày hôm sau, Niệm Niệm vừa thi xong, Kiều Vũ Hiên đã đến từ sớm. Vì chuyện của Tưởng Duyệt, giờ Kiều Vũ Hiên thấy Giang Cảnh là cảm giác Giang Cảnh nhận ra vẻ áy náy của anh. Sao thế? Muốn vay tiền à? Tôi có khối tiền đây. Lương vừa nhận, tôi chưa gửi về nhà. Định dùng để dẫn cô và Niệm Niệm đi chơi, nhưng chuyện đó anh vẫn chưa tìm hiểu rõ. Kiều Vũ Hiên nghĩ tạm thời chưa nói với Giang Cảnh. Hôm nay anh dẫn hai mẹ con đi chơi ở Cố Cùng nhé. Anh tuyệt nhất luôn. Niệm Niệm đưa cho Kiều Vũ Hiên một bức tranh. Kiều Vũ Hiên cúi xuống nhìn. Là hình anh mặc quân phục.
Đứng dưới quốc kỳ, dáng người thẳng tắp như cây dương. Mắt anh bỗng đỏ hoe. Chưa từng có ai tặng anh món quà tỉ mỉ đến thế. Con chưa thấy anh mặc quân phục bao giờ. Nên vẽ dựa theo mấy chú bộ đội khác. Con vẽ chưa đẹp lắm. Đã đẹp lắm rồi. Đi chơi cố cung xong, anh dẫn con đi đơn vị xem các chú bộ đội. Đúng rồi, nhé. Anh mua quà cho con và mẹ, quên mang theo mất. Dẫn hai mẹ con đi dạo một vòng, tiện lấy quà luôn. Giang Cảnh không có ý kiến gì. Dù Niệm Niệm có bố là quân nhân, nhưng Tưởng Duyệt, gã đàn ông tệ bạc chưa từng dẫn mẹ con cô đến khu quân sự lần nào. Như thể họ là thứ gì đó xấu xa. Hôm nay tôi còn việc khác, nên không đi cố cùng với hai người được. Tôi sẽ tìm hai người sau. Cô đi làm gì? Đi mua nhà. Giang Cảnh kể chuyện mình và việc hôm qua đi xem nhà. Kiều Vũ Hiên trố mắt, lúc này mới nhận ra em gái mình giàu có đến mức nào. Nhưng đó đều là tiền cô ấy kiếm được từ các cuộc thi, đánh đổi cả mạng sống. Có cần bọn tôi đi cùng không? Đừng để bị lừa. Yên tâm, chẳng ai lừa được tôi đâu. Nghĩ đến bản lĩnh của Giang Cảnh, Kiều Vũ Hiên cũng yên tâm, dẫn Niệm Niệm ra ngoài. Giang Cảnh hẹn với Tống Tráng khởi đúng hôm nay. Lúc này ít người mua nhà, nên thủ tục làm rất nhanh. Hồi ở Tương Giang, cô đã tính chuyện mua nhà để dành hơn 1 vạn trong không gian. Tống Tráng khởi nhận tiền, vẫn còn ngỡ ngàng. Nhanh thế sao? Tôi còn chưa dọn nhà. Không sao, chủ có thể dọn sau vài ngày. Tôi chưa vội dọn vào ngay. Cảm ơn cô, tôi sẽ dọn nhà sạch sẽ. Để cô không phải lo. Tôi chẳng có gì tặng cô. Chỉ có ít bánh tôi làm, cô nếm thử nhé. Chú biết làm bánh này à? Hồi tôi học ở nước ngoài, họ có mấy món bánh ngọt địa phương thế này. Tôi thích tìm tòi. Nguyên liệu không đắt. Làm cũng dễ, bọn trẻ con quanh đây thích lắm. Hương vị giống hệt một thương hiệu mới mà cô ăn kiếp trước, thậm chí vài loại bánh trong túi giống y loại chủ lực của hãng đó. Vị ngon lắm. Cảm ơn chú đã cho tôi ăn bánh. Đúng giờ chưa rồi. Tôi mời chú ăn cơm nhé. Chú muốn ăn gà rán hay bánh mì kẹp? Không cần tốn kém thế đâu. Không đắt như chú nghĩ đâu. Gần đây tôi phát hiện, trên mạng có mấy phiếu giảm giá siêu hời. Bánh mì kẹp, gà rán chỉ 9 đồng, tiết kiệm lắm luôn. Ăn uống, vui chơi. Tôi khuyên chú lên mạng tìm hiểu thử. Mạng đúng là thần kỳ. Thật sao? Thế tôi phải thử xem. Chú Tống có tay nghề thế này. Chưa nghĩ đến việc mở tiệm sao? Đâu dễ thế. Vài năm trước tôi có nghĩ đến, lúc đó hoàn cảnh không tốt. Mẹ tôi cũng không ủng hộ. Giờ mẹ tôi bệnh, cần người chăm sóc, tôi càng không dám mơ mộng. Tôi thấy với tay nghề của chú, hoàn toàn có thể mở tiệm được. Nếu sau này chú Tống có ý định này, tôi sẵn sàng đầu tư. Tống Tráng khởi sững sờ. Bao năm nay, nhiều người khen tay nghề anh tốt, nhưng Giang Cảnh là người đầu tiên khẳng định anh có thể mở tiệm, lại còn muốn hỗ trợ anh. Nếp nhăn vì lo toan trên mặt anh giãn ra, vừa cảm kích vừa xúc động. Hồi trước tôi có ý tưởng nhưng không làm được. Giờ bị cuộc sống mài mòn, chẳng còn chút mơ ước nào. Nhờ lời cô nói, ngọn lửa trong tôi lại cháy lên. Tôi muốn làm. Vài năm trước, tôi còn nghĩ cả tên tiệm gọi là Ngày Tốt Lành. Tống Tráng khởi bắt đầu kể cho Giang Cảnh nghe kế hoạch của mình. Từ nguyên liệu, nhà cung cấp, dây chuyền đến xây dựng thương hiệu và chiến lược bán hàng. Khoảnh khắc này, người đàn ông từng bị cuộc sống vùi dập bỗng rạng rỡ ánh sáng. Giang Cảnh nghe chăm chú, mắt ánh lên sự trân trọng. Kế hoạch của chú Tống rất chu toàn, nhiều chỗ tôi còn phải học hỏi chú. Tôi từng sống ở nước ngoài vài năm, có nghiên cứu mô hình kinh doanh bên đó. Chỉ là học hỏi và kết hợp thôi, nếu làm thật, cũng phải đợi mẹ tôi khỏe lại đã. Tôi mạo muội hỏi, bác gái bị bệnh gì vậy? Bệnh phổi, chữa mãi không khỏi. Giờ càng nặng hơn.
Đêm cũng chẳng ngủ ngon. Giờ bán nhà rồi. Tôi định đưa mẹ đi khám chuyên gia thêm. Thật ra nhà cũng không đến mức túng thiếu. Nhưng năm ngoài bố tôi cũng bệnh nặng, tiêu hết tiền dành dụm. Tiếc là ông không qua khỏi. Giờ tôi chẳng mong gì, chỉ hy vọng mẹ tôi khỏe lại. Anh vội bán nhà, chủ yếu là lo mẹ bệnh nặng thêm. Khi đó không có tiền chữa trị. Giang Cảnh cúi mắt, liếc nhìn bảng đổi điểm trong không gian, đúng là có một bài thuốc chữa bệnh phổi. Không đắt, chỉ cần 1.000 điểm. Dù cô đang cố tích lũy điểm cho thứ mình muốn, nhưng cũng không vội trong chốc lát. Mỗi ngày giết thêm vài con heo là đủ. Trong mắt Giang Cảnh, Tông Tráng Khởi là một cổ phiếu tiềm năng. Bỏ chút điểm để đầu tư chẳng lỗ chút nào. Huống chi bác gái cũng thực sự cần giúp. Hồi trước nhà tôi có người bị bệnh phổi. Một ông lang cho một bài thuốc, hiệu quả lắm. Nếu chú cần, có thể thử xem. Giờ tôi sẵn sàng thử bất kỳ cách nào. Em gái tìm bạn trai gây ra hiểu lầm lớn. Người đàn ông trong mộng lại nói chẳng quen biết cô ta. Hóa ra lại là chồng cũ của chị gái. Đây là bài thuốc. Nếu chú không yên tâm, khi bốc thuốc có thể nhờ bác sĩ xem lại. Tông Tráng Khởi nắm chặt tờ giấy ghi bài thuốc. Lại cảm ơn Giang Cảnh. Hy vọng bác Tống mau khỏe lại. Tôi còn trông chờ tiệm của chú Tống mở cửa đấy. Được, tôi đi bốc thuốc ngay đây. Đợi người nhà tôi khỏe lại, tôi sẽ nghĩ đến chuyện mở tiệm. Lần này thật sự cảm ơn cô nhiều lắm. Đúng lúc cần trưa rồi. Hy vọng bác Tống mau khỏe lại. Tôi còn trông chờ tiệm của chú Tống mở cửa nữa. Vâng vâng, tôi sẽ đi bốc thuốc thử ngay đây. Đợi người nhà tôi khỏe lại, tôi sẽ nghĩ đến chuyện mở tiệm. Lần này thật sự cảm ơn cô nhiều lắm. Đúng lúc cần đến giờ trưa rồi. Đau, nghĩ đến cái tên và kế hoạch chú Tống vừa đặt. Tôi thấy tâm trạng vui vẻ hẳn lên. Ban đầu, tôi có ý định đầu tư cho chú Tống. Chính là vì nhìn trúng tay nghề của chú ấy. Sau 2 lần tiếp xúc, tôi cũng biết chú ấy là người chất phác, đáng tin. Giờ tôi đang có chút tiền trong tay. Tất nhiên phải nghĩ cách, làm sao để số tiền này sinh ra nhiều tiền hơn. Nghề giết mổ của tôi không thể bỏ, nên có nhiều việc tôi chẳng thể tự mình làm. Vì vậy, tìm được người và dự án phù hợp để đầu tư là rất quan trọng. Xong việc rồi. Tôi cũng không biết anh Kiều Vũ Hiên và Niệm Niệm đã chơi đến đâu. Chúng tôi hẹn gặp nhau ở khu nhà quân đội. Nhưng bất ngờ thay, tôi lại thấy một bóng dáng quen thuộc ngay cổng. Cô ấy còn trang điểm trên mặt. Dung nhan thanh tú thêm phần rạng rỡ. Nhìn là biết đã chăm chút kỹ lưỡng, chắc chắn đến gặp người quan trọng với mình. Chẳng lẽ Kiều Gia Ý cũng đến tìm anh Kiều Vũ Hiên? Tôi đang nghĩ có nên tránh mặt một chút không? Thì từ phía sau vang lên giọng trẻ con non nớt, ngọt ngào. Mẹ ơi, mẹ đi dạo xong nhanh thế à? Anh Kiều Vũ Hiên lập tức chú ý đến Kiều Gia Ý. Sắc mặt thoáng sững sờ, anh ấy tưởng Kiều Gia Ý đến tìm người yêu của cô ta. Anh Kiều Vũ Hiên liếc nhìn tôi, lòng đầy phức tạp. Bỗng nhiên anh ấy hối hận vì dẫn tôi và Niệm Niệm đến đây. Lỡ để tôi đụng mặt chồng cũ và nhà họ Kiều thì xấu hổ biết bao. Kể cô ta đi. Chúng ta đi nhanh lên nào. Lời còn chưa dứt, đúng là sợ gì thì gặp nấy. Tưởng Duyệt với gương mặt lạnh lùng khiến thiếu nữ mê mẩn. Đôi mắt sâu thẳm, đen láy, nhìn chằm chằm vào bóng lưng của tôi. Anh Kiều Vũ Hiên thầm chửi thề trong lòng. Lúc cần tìm thì chẳng thấy đâu. Lúc không nên đến thì anh ta lại xuất hiện. Cùng lúc đó, Kiều Gia Ý đứng ở cổng quân đội, khóe miệng nhếch lên. Ánh mắt ngập tràn sự ngưỡng mộ, như muốn trào ra ngoài. Kiều Gia Ý còn chưa kịp đến gần Tưởng Duyệt, đã bị người chặn lại. Quay đầu nhìn, hóa ra là anh Kiều Vũ Hiên. Anh chẳng phải đã có em gái rồi sao? Còn chặn tôi làm gì? Đáng lẽ tôi mới là người hỏi cô, sao cứ vài ngày lại chạy đến quân đội? Sợ người ta không biết mặt cô à? Mấy ngày gần đây, hầu như ngày nào anh cũng thấy Kiều Gia Ý. Không ít đồng chí nam còn bàn tán về cô ta. Rõ ràng người ta chẳng có ở đơn vị, mà cô ta vẫn ngày nào cũng đến. Trong mắt người khác, thật sự trông hơi mất giá. Tôi tìm bạn trai tôi thì liên quan gì đến anh? Giờ anh chẳng còn tư cách quản tôi nữa. Thả tay ra, anh Kiều Vũ Hiên vô thức nhìn về phía Tưởng Duyệt.
Anh tưởng sẽ thấy vẻ xấu hổ, khó xử trên mặt anh ta. Không ngờ Tưởng Duyệt chẳng thèm liếc nhà họ Kiều một cái, mà đi thẳng đến trước mặt tôi. Gã đàn ông tệ bạc này định làm gì? Đã có người mới còn muốn ngó nghiêng người cũ. Người yêu cô đâu? Kia kìa. Anh Kiều Vũ Hiên cau mày, chỉ thấy một mình Tưởng Duyệt đến. Phía sau chẳng có lấy một bóng người. Nếu người Kiều gia ý nói không phải tôi, thì chỉ có thể là Tưởng Duyệt. Anh Kiều Vũ Hiên lập tức bùng lên cơn giận. Cô tìm người yêu mà không điều tra rõ ràng à? Cô có biết anh ta là... Niệm Niệm sao lại đến đây? Đến thăm cậu ạ. Sắp đến sinh nhật con rồi. Bố mua cho Niệm Niệm vài món quà. Sau này nhờ cậu mang đến cho con nhé. Cảm ơn, may mà anh ta không gọi bố. Ngón tay Tưởng Duyệt khựng lại. Nhớ lại trước đây mỗi lần về nhà, dù Niệm Niệm có vẻ xa cách, nhưng vẫn rất vui khi anh ta trở về. Còn giờ, khi anh ta xuất hiện trước mặt mẹ con chúng tôi, trên gương mặt chúng ta chẳng còn chút vui vẻ nào nữa. Với bố thì không cần khách sáo, nhưng sau này bố không cần mua đồ cho con nữa. Mẹ sẽ mua cho con. Hơn nữa, bố vốn chẳng có nhiều tiền. Giờ tôi có khối tiền đây. Thật hay đùa? Thật mà, hôm đó lúc dọn nhà, tôi thấy trong nhà có nhiều đồ chẳng dùng đến, như bị búa đập trúng. Vừa ngột ngạt vừa đau. Lúc này, một giọng nói khác xen vào, vui vẻ mà có chút em thẹn. Anh Tưởng Duyệt. Tưởng Duyệt giật mình tỉnh lại, khóe mắt thoáng thấy một cô gái đang tiến gần. Anh ta nhạy bén tránh đi, ánh mắt sắc lạnh. Cô là ai? Anh ta tập trung nhìn lại. Trí nhớ của anh ta rất tốt, nhanh chóng lục lại ký ức về gương mặt này. Những dịp từng xuất hiện, có ấn tượng nhưng không có nghĩa là quen biết. Anh ta không cho rằng mức độ quen biết với cô gái này đã đến mức gọi tên nhau. Kiều Gia Ý lộ vẻ không tin nổi, vừa thất vọng vừa tủi thân. Sao anh có thể như thế? Anh Kiều Vũ Hiên đau đầu vô cùng, biết là không tránh được nữa, thì thà nói rõ ràng còn hơn. Rốt cuộc là chuyện gì với cô? Một bên thì dây dưa với gã kia, một bên lại cứ nhớ Nhung tiểu thư. Tôi đứng bên cạnh hiếm khi ngây ra một chút. Chuyện này là thế nào đây? Nhìn tình thế này, Kiều Gia Ý và Tưởng Duyệt có quan hệ gì sao? Sắc mặt Tưởng Duyệt trầm xuống, vô thức liếc nhìn tôi. Dù anh ta chẳng có ý định bận tâm, vẫn dứt khoát làm rõ. Tôi không quen cô gái này, càng không thể dây dưa gì với cô ta. Không quen gì cơ? Anh rõ ràng đã đồng ý làm bạn trai tôi rồi. Anh còn gọi tôi như thế trong điện thoại, giờ lại trở mặt nói không quen tôi. Không biết giờ là tình huống gì. Rõ ràng đang yêu đương vui vẻ, vừa thấy tôi thì giả vờ không quen biết. Cô nhầm người rồi. Tôi chưa từng gọi điện cho bất kỳ cô gái nào. Không thể nào. Tôi đã để lại số điện thoại ký túc xá cho anh. Anh còn gọi cho tôi mỗi ngày. Cô chắc chắn là để lại cho tôi. Kiều Gia Y nhớ lại lần gặp Tưởng Duyệt trước đó. Hôm ấy, anh ta giúp một người phụ nữ bị đánh, kết quả bị chồng cô ta đánh lại. Tưởng Duyệt và đồng đội đã ra tay giúp. Cô ta nghe đồng đội gọi tên anh ta, mới biết anh ta tên Tưởng Duyệt. Sau đó, Kiều Gia Y thấy họ vào một tiệm mì, quyết định không thể bỏ lỡ cơ hội. Cô ta viết số điện thoại ký túc xá và tên mình, đem tờ giấy đến đặt trên bàn anh ta, nói bất cứ lúc nào cũng có thể tìm cô ta. Tôi rõ ràng đã đưa cho anh. Tôi không nhận đồ của người lạ. Trên tờ giấy viết gì tôi cũng chẳng thèm nhìn. Không thể nào. Vậy người nói chuyện với tôi là ai? Anh Kiều Vũ Hiên giờ mới hiểu ra. Chuyện này đúng là quá kịch tính. Anh nhìn Kiều Gia Ý, vẻ mặt có chút thất vọng, như muốn nói cô không biết cố gắng. Cô yêu đương với người ta, mà chỉ qua điện thoại, chẳng gặp mặt lần nào sao? Kiều Gia Ý ngượng ngùng, không nói nên lời. Giọng người đó rất giống, lại gọi từ số cô để lại. Hơn nữa địa chỉ cô nhờ gửi đồ cũng đúng. Làm sao cô biết không phải cùng một người? Anh Kiều Vũ Hiên chẳng thèm quan tâm tâm trạng Kiều Gia Ý ra sao. Lúc này anh thở phào nhẹ nhõm. May mà Tưởng Duyệt không liên quan gì đến Kiều Gia Ý. Nếu không, dù bị kỷ luật, anh cũng phải cho gã đó một trận. Tưởng Duyệt không thể là bạn trai cô được. Anh ta là anh rể, bố của Niệm Niệm. Người phụ nữ phát hiện người mình yêu hóa ra là anh rể, mà anh rể còn chẳng thèm để ý đến cô ta. Em gái của Giang Cảnh lại chịu thêm một cú sốc.
Anh rể, Kiều Gia Ý tâm trạng chưa kịp bình tĩnh, lại bị ném thêm một quả bom. Tôi, vốn chẳng nói gì từ nãy, đã sửa lại lời anh Kiều Vũ Hiên. Là chồng cũ, anh Tưởng Duyệt. Ánh mắt lạnh lùng, dù tôi đã quyết tâm buông bỏ từ lâu. Và việc chúng tôi ly hôn là sự thật. Nhưng mỗi lần nghe tôi phủi sạch quan hệ với mình, trong lòng anh ta vẫn không khỏi khó chịu. Tôi vào trong đây, đã là hiểu lầm. Tôi sẽ tìm hiểu sau xem rốt cuộc ai là người giả mạo. Chuyện lừa cô không cần bận tâm. Tôi, lần này mất mặt trước tôi. Từ khi gặp tôi, Kiều Gia Ý chẳng có chuyện gì tốt lành. Lần đầu gặp, tôi đã cướp mất sự nổi bật của cô ta. Lúc đó cô ta không so đo. Nhưng lần này qua lần khác, đến hôm nay, người đàn ông cô ta yêu từ cái nhìn đầu tiên, lại là người tôi đã bỏ. Mà cô ta chỉ đang tự mình đa tình. Kiều Gia Ý cảm thấy mình mất hết thể diện. Tôi cảm nhận được sự oán giận của Kiều Gia Ý với mình. Chuyện này không phải lỗi của cô ta. Nhưng nói gì thì nói, cũng không nên trách tôi. Kể cô ta, để cô ta bình tĩnh lại là được. Chúng ta đến khu nhà quân đội thôi. Hồi nay em có vẻ chẳng bất ngờ chút nào. Về chuyện anh Tưởng Duyệt và Gia Ý, vậy là em tin anh ta không có người mới sao? Tôi nhớ lại lần trước ở bến xe, tôi thấy một người phụ nữ bên cạnh Tưởng Duyệt. Bóng lưng đó không phải Kiều Gia Ý. Nên từ đầu đến cuối, tôi chẳng nghĩ người mới của Tưởng Duyệt là cô ta. Dù có là thế thì đã sao? Đã là chồng cũ. Anh ta tìm ai cũng chẳng liên quan đến tôi. Sau khi tôi và Niệm Niệm ăn cơm xong, mẹ con tôi về lại nhà khách. Sau đó, anh Kiều Vũ Hiên đi điều tra chuyện của Kiều Gia Ý. Thật ra cũng chẳng cần anh ấy điều tra. Vì vừa trở về, Tưởng Duyệt đã đẩy một người đàn ông đến trước mặt anh ấy. Tưởng Duyệt chẳng nói lời nào, quay người bỏ đi. Nhưng anh Kiều Vũ Hiên biết, người này chắc chắn là kẻ lừa Kiều Gia Ý. Rốt cuộc là chuyện gì? Hôm đó tôi và đoàn trưởng Tưởng cứu cô Kiều. Cô ấy gửi số điện thoại. Tôi thấy đoàn trưởng Tưởng chẳng để tâm, nên muốn theo đuổi cô ấy. Lý Hữu Vĩnh thuần túy chỉ vì thấy Kiều Gia Ý xinh xắn, anh ta cũng chẳng định giả làm Tưởng Duyệt. Chỉ là cô ấy tự cho rằng anh ta là Tưởng Duyệt từ đầu. Tối hôm đó, hai người nói chuyện rất vui. Lý Hữu Vĩnh thẳng thắn nói muốn yêu đương với cô ấy, nên mới liên lạc. Kiều Gia Ý đồng ý ngay lập tức. Lý Hữu Vĩnh cũng bất ngờ. Sau đó muốn hẹn cô ấy đi ăn, xem phim. Kết quả, vừa gọi điện, Kiều Gia Ý đã gọi anh ta. Lúc đó anh ta mới biết mình bị nhầm. Nhưng khó khăn là mới yêu được. Hai người lại nói chuyện hợp nhau. Anh ta không cam lòng bỏ lỡ. Nghĩ rằng cứ nói chuyện thêm một thời gian, có tình cảm rồi sẽ thành thật. Nên đến giờ vẫn chưa dám gặp Kiều Gia Ý. Không ngờ bị phát hiện nhanh thế. Anh Kiều Vũ Hiên nghe xong đầu đuôi. Vừa tức vừa đau đầu. Nói gì thì nói, Kiều Gia Ý cũng có phần sai. Không nên vội vàng như thế. Trong điện thoại, ngay cả giọng người ta cũng chẳng nhận ra. Đã đành, mà chưa gặp mặt đã dám đồng ý yêu đương. Anh cho Lý Hữu Vĩnh một trận. Bảo đối phương không được loan tin này ra ngoài. Trong chuyện này, người oan uổng nhất chắc là anh Tưởng Duyệt. Giờ trong đơn vị đều đồn anh ta có người yêu, mà còn lạnh nhạt với người ta nhiều ngày. Tối hôm đó, Tưởng Duyệt đích thân lên tiếng đính chính. Chị Tưởng, cậu của chị đến rồi. Cậu nào? Cậu của chị hồi ở nhà họ Tưởng ấy. Tôi sững sờ. Nhà họ Tưởng cũ chẳng bao giờ đối tốt với tôi. Bố Tưởng thì trọng nam khinh nữ. Mẹ Tưởng yếu đuối, cũng chẳng ưa tôi. Chưa kể ông bà nội. Cả nhà đó đều đã bất ngờ ra đi. Nhưng trước đây, có một người đối xử khác với tôi. Đó là em trai mẹ Tưởng. Cũng là cậu của tôi. Châu Vĩnh Thắng là người thân duy nhất từng tốt với tôi. Trước đây, cậu luôn ngăn nhà họ Tưởng đánh mắng tôi. Chỉ là sau đó, cậu cãi nhau với nhà họ Châu. Tức giận bỏ đi. Cậu Châu Vĩnh Thắng để lại số điện thoại. Tôi gọi qua và hẹn gặp cậu vào ngày mai. Cùng lúc, tôi nhận được điện thoại từ anh Kiều Thừa Nghĩa. Chị Tưởng của tôi ơi, cuối cùng chị cũng về rồi. Rồi, có một người lớn dùng nhầm bài thuốc chữa hói đầu sau đó. Muốn gặp chị một lần, để trực tiếp bày tỏ lời cảm ơn. Chị không phải đang thiếu tiền sao? Đây là cơ hội tốt đấy. Không cần đâu, tôi không thiếu tiền. Càng không cần dùng cách này để kiếm tiền. Chị không thiếu tiền. Thật hay đùa? Thật mà, hôm đó khi dọn nhà, tôi thấy trong nhà có rất nhiều đồ vật. Anh Lý Tông Diệu. Nghe đến cái tên này,
Tôi cũng bất ngờ một thoáng. Người giàu nhất Tương Giang. Anh ta có nói là chuyện gì không? Tôi không nghĩ người giàu nhất lại vì một bài thuốc chữa hói đâu. Mà đặc biệt muốn gặp tôi. Anh ta không nói rõ. Nhưng anh ta còn hỏi về bài thuốc tăng trí lực chị đưa. Hỏi xem có phải cùng một người tạo ra không? Tôi đoán anh ta muốn mua đứt bí kíp của chị. Hoặc là muốn hỏi xem chị còn bí kíp nào tốt hơn không? Dù thế nào đi nữa, đây cũng là một chuyện tốt lớn. Chị rảnh thì gặp anh ta một lần cũng chẳng thiệt gì. Biết đâu anh ta muốn cảm ơn chị tử tế. Cho chị một khoản thù lao lớn thì sao? Giọng điệu hối hả của anh Kiều Thừa Nghĩa làm tôi thấy hơi buồn cười. Anh không sợ tôi bị anh Lý dụ dỗ rồi đem hết bí kíp cho anh ta, không cho anh nữa sao? Thì đã sao đâu. Chị có thể kiếm được nhiều hơn mà. Nếu anh Lý thật sự mở tiệm thuốc, quy mô chắc chắn lớn hơn tiệm của tôi. Số bệnh nhân chữa được cũng nhiều hơn tôi. Tính thế nào cũng là chuyện tốt. Yên tâm đi, nếu đúng là vậy, phần của anh sẽ không thiếu đâu. Ý anh ấy là bài thuốc. Trong không gian có bao nhiêu bí kíp, sợ gì không đủ để cho anh Kiều Thừa Nghĩa vài cái. Anh nói với bên đó một tiếng. Tôi sẽ đến Tương Giang sau một thời gian. Đến lúc đó sẽ hẹn gặp anh ta. Gặp một lần chắc chắn không lỗ. Còn vì sao phải chờ một thời gian? Tất nhiên là vì trong không gian, món đồ tôi muốn vẫn chưa đổi được thành công. Ngày hôm sau, tôi tan làm rồi đi gặp cậu Châu Vĩnh Thắng. Lúc này, trong phòng riêng của nhà hàng, cậu Châu Vĩnh Thắng đang kiểm tra lại trang phục. Cô áo tôi không bị lệch chứ? Có chỗ nào không ổn không? Không đâu, cậu rất chỉnh tề và trang trọng. Mọi thứ đều ổn cả. Trợ lý Triệu thấy rất lạ. Một nhân vật như cậu Châu Vĩnh Thắng, hiếm ai khiến cậu ấy căng thẳng đến vậy. Thường thì người khác mới là người lo lắng khi gặp cậu ấy. Ai không biết. Con tưởng cậu ấy sắp gặp cô gái mình thích. Ai ngờ được, người cậu ấy gặp chỉ là cô cháu gái Tiểu Cảnh. Khi cậu ấy rời nhà, Giang Cảnh mới 14 tuổi. Chớp mắt đã gần 9 năm trôi qua, cậu ấy thay đổi rất nhiều. Tôi cũng nhìn thấy cậu Châu Vĩnh Thắng ở độ tuổi trung niên. So với ký ức, cậu ấy không khác nhiều. Chỉ là trên mặt vài nếp nhăn. Khí chất cũng trầm ổn, nghiêm nghị hơn nhiều. Cậu ơi, Tiểu Cảnh của chúng ta lớn thật rồi. Cậu ấy nhìn tôi, chỉ thấy xót xa trong lòng. Cậu Châu Vĩnh Thắng là người hiểu rõ nhất. Giang Cảnh ngày xưa và tôi bây giờ đã thay đổi ra sao? 9 năm thời gian, khiến cậu ấy trông nội liễm hơn rất nhiều. Hoàn toàn không còn giống người trước đây. Những năm qua, cậu ấy đã trải qua những gì?